Xin chào các bạn, mình là Tuấn đây. Hôm nay thì rảnh mình quay video clip, cũng đang đóng hàng cho khách, các bạn thấy không? Rất là nhiều. Đó thì đầu tiên mình xin giới thiệu mình là Nguyễn Ngọc Tuấn, chủ cửa hàng Beta Sale Beta Fish Shop. Và mình cũng từng là giám khảo chấm thi nhiều cuộc thi cá beta tại Việt Nam. Và mình cũng là thành viên của Hiệp hội cá beta quốc tế IBC International Beta Congress các bạn ha. Thì dạo gần đây thì mình thấy có một số hiện trạng họ bán cái con cá không đúng sự thật, chẳng hạn như là những cái con cá lớn như vậy nè. Con cá này thì tầm khoảng 5 phẩy mấy cm, họ gọi nó là giant nha các bạn, không phải là gian nha. Gian có thể là mình nói chuyện tiếng Việt, nói chuyện với nhau cho nó vui, riêng rang, phải không? Nhưng mà khi mình làm một clip chia sẻ kinh nghiệm, mình làm một clip mình nói chuyện với lại khách hàng, với các người chơi mới, mình truyền tải thông tin thì mình nên đọc đúng tên, đó là giant ha các bạn ha. Chứ không nên mà mình đọc ra một cái tên rồi mình vẽ dời ra một cái tên quá trời quá đất rồi cuối cùng mình không hiểu nó là cái gì. Đó. Mình nên chia sẻ chính xác như vậy các bạn ha, và nên tham khảo tài liệu trên mạng, rất là nhiều trên mạng, chia sẻ rất là nhiều trên mạng. Các bạn tham khảo trước khi mà các bạn nói một vấn đề gì đó, một video clip gì đó trên mạng xã hội. Và mình cũng biết rằng là khi mình làm cái video clip này nè thì nó ảnh hưởng tới nhiều người lắm, ảnh hưởng chén cơm của nhiều người lắm, và nhiều người cũng không thích mình làm những cái video dạng chia sẻ như vậy. Nhưng mà thật sự mình cũng không sửa tướng ai, hay mình cũng không chỉ trích chê trách ai hết, mình không đủ khả năng đó. Nhưng mình muốn rằng là người chơi là mình có một cái kinh nghiệm. Mình cũng là một người chơi ở lớp sau có đàn anh thôi, như anh Sinh Giant hay là anh Tuấn Double Tail hay là anh Nhiết chạy cá Nghĩa Hiền. Nhưng mình có kiến thức nhìn nhận đúng về con cá, cho nên các bạn chơi sau, các bạn muốn làm clip chia sẻ kinh nghiệm hoặc là cái gì đó thì mình rất là hoan nghênh, nhưng các bạn phải gọi đúng tên con cá, đúng cái sản phẩm của mình làm ra. Đừng nên dùng cái công nghệ mạng xã hội để mà lừa gạt cái người mua hàng, và sau này họ mất lòng tin với lại những người mua bán online hoặc là những người chơi chính thống. Bây giờ họ mua con cá về mà con cá họ nuôi tới chết luôn, họ nuôi tới chết từ lúc các anh bán là 5,5 cm, 5 tháng sau con cá qua đời mà con cá vẫn không đạt được size 7 cm. Thì các anh nói nó là con cá khổng lồ phải nuôi tốt lắm mới được 7 cm, còn bình thường nó chỉ 5,5 cho tới là 6 cm thôi. Thì không đúng các bạn ha. Con cá khổng lồ là mình nuôi phải là trên 7 cm, phải trên 7 cm. Có một số cái video clip mình xem thì họ nói rằng cái con giant nó không được qua được khoảng 7 cm. 7 cm là tối đa rồi, và cái con giant chơi là tầm 5,5 đến 5,5 cm hoặc là 6 cm. Thì cái đó hoàn toàn sai các bạn ha. Con giant mình từng thấy là 12 cm, có con bự hơn như vậy nữa. Đó là giant, dòng khổng lồ. Và đây là những cái con cá mà mình bán chậm các bạn, mùa Covid này nè thì nó bự ra. Bây giờ mình sẽ cho các bạn xem những cái con cá mình đóng đi cho khách hàng mình vẫn tính nó là cá thông thường, và giá cá không thông thường, chứ mình không hề gọi nó là giant nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ bóc random đại một số cá ở trong cái bao này, cái thùng này ra. Thùng này là mình đóng hàng đi cho khách nè các bạn ha. Bây giờ mình sẽ đo cái cm của cái bao này và của con cá này. Thì ở trên mạng hiện giờ đó mình thấy một số cái cá nhân, một số cửa hàng hoặc một số anh YouTuber thì ảnh bán những con cá thuộc size này và ảnh gọi là giant, và giá thành ảnh bán khá là cao. Cái bao này tính từ gốc tới ngọn là chưa tính nó ấy là chưa tính là cái độ phồng nó ra thì nó là 7 cm. Thì các bạn thấy con cá ở trong đây nè, nó được tầm khoảng chừng 5 cm hoặc 5,5 cm. Thì những cái con cá này mình gọi là con cá lớn tháng, nuôi lớn tháng, nuôi già tháng. Con cá này của mình hiện giờ đang 5 tháng mấy 6 tháng các bạn ha. Nhưng mà khách yêu cầu mua con cá lớn tháng thì mình vẫn bán con cá lớn tháng, chứ mình không có ngại gì mà mình không bán. Nhưng khi mình bán mình sẽ nói nó là con cá lớn tháng, và dòng mình sẽ gọi là, thí dụ như con này thì gọi là coi Galaxy ha, hoặc là con này thì gọi là con coi Nemo, chứ không phải là cái tên như mấy anh đặt là Jan coi bay Galaxy Nemo. Mình cũng không biết dịch con đó là con gì luôn, thật sự dịch cái tên đó ra không biết là cái tên gì luôn. Jan thì không phải, nó là giant. Còn coi Space là gì? Nền coi hả? Người Galaxy Nemo nữa, trong khi ảnh cầm con cá lên mấy ảnh quay nó là con này là con coi Galaxy, hoặc là coi Multi.
Không ai mà gọi Koi Bay rồi Galaxy rồi Yan rồi Nemo. Không hiểu. Thật sự mình không hiểu. Thiệt sự thì nếu mà mình bán là khổng lồ thì mình hốt bạc các bạn. Tại vì đây một thùng đây, bóc lên con nào cũng chà bá, dịch mà, ế mà, bự nè, thấy không? Con nào cũng khổng lồ, con nào cũng bự khổng lồ. Một thùng như vậy nếu mà bán khổng lồ thì là bao nhiêu tiền đó. Nhưng mà mình không hề bán khổng lồ, mình vẫn bán cá thường, giá bình thường luôn. Tại vì họ ủng hộ mình mùa dịch là họ quá tốt rồi đó. Có thấy con máy không, bự, ngón tay mình là 7 cm nha các bạn ha, 7 cm, đúng cái size bao này luôn, đúng cái size bao luôn. Bạn coi con cá nè, đó, nó bê lớn vậy nè đó. Và nhiều anh nói là con cá của anh 2 tháng khổng lồ, 2 tháng full màu 4-5 cm là chuyện không có thể. Full màu thì có thể coi mà có thể, nhưng mà full màu mà 5 cm không có thể. Còn mấy anh mà nói mà con khổng lồ mà Giant á, mà mấy ảnh nuôi mà 4 tháng mà đạt 7 cm thì không thể. Cá nhân không thể nào mà từng một bầy nó được vậy. Có thể một vài con nó đạt cái size 7 cm, có thể nha các bạn, 4-5 tháng có thể, nhưng mà một bầy là không thể. Anh xô một mâm một dĩa là không thể. Thậm chí là mình nói với bạn nghe, thí dụ như là ở đây mình một cái kệ như vậy đi, thì mình nói là nguyên cái toàn bộ cá ở đây của mình đều là Giant, đều là khổng lồ hết, thì hiếm có một cái trại nào ở Việt Nam mình có thể làm chuyện đó. Ngày trước thì có anh Sinh thì có cái nghệ danh là Sinh Giant đó các bạn. Còn ngoài ra thì có anh Nhí, Trần Nghĩa Hiền và một vài người nữa. Thì bởi vì đặc thù của con khổng lồ á, là mình phải nuôi nó một con như thế này các bạn, một con như vậy ha, là mình phải nuôi một cái xô 20 lít. Con này không phải con khổng lồ nha, mình nhắc rất là nhiều lần, con này không phải là con Giant, đây là con cá thường, và mình nuôi nó lớn tháng, nó già thì nó bự như vậy đó. Nó không phải là con khổng lồ, không phải là con Giant. Thì người ta nuôi một con khổng lồ, một con Giant như vậy á, người ta nuôi trong một cái xô 20 lít. Khi người ta lựa chọn con giống ra, người ta nuôi con giống con cá bán đó, người ta nuôi trong một cái xô 20 lít, một khoảng thời gian từ 6 tới 8 tháng, có con nuôi hơn cả năm. Chứ không phải là như các bạn ở trên YouTube nói là con khổng lồ là con nuôi lâu tháng rồi nó bự, không phải. Rồi kêu là con cá 4 tháng là đạt size 7 cm là không có thể các bạn ha. Người ta phải nuôi từ 6 tháng cho tới 1 năm mới ra một con cá thành phẩm. Còn con này là con cá từ trên 6 tháng các bạn ha. Cái này là con cá thường, đẹp không, hoành tráng không? Gặp mấy anh trên mạng là mấy anh bán con này chưa được 7 cm nè, bao này 7 cm nè, con này 5,5 cm, 5,5 cm. Thì người ta sẽ nói nó là con khổng lồ và hốt bạc. Mình thì không làm chuyện đó, không làm được, trái với lương tâm, đạo đức nghề nghiệp. Thì lý do đặc thù của con khổng lồ, con Giant nuôi khó khăn như vậy, thành ra ở Thái Lan cũng rất là ít trại họ làm khổng lồ. Chút nữa mình sẽ show hình những cái trại làm khổng lồ, các bạn thấy cái số lượng xô, thay vì mình nuôi một hồ vậy đúng không, một hồ vậy đúng không, thì họ là vài chục ngàn cái xô 20 lít. Thì các bạn nghĩ đi, diện tích đất ở Việt Nam mình có đủ để mà làm chuyện đó không? Đủ để làm chuyện đó không? Không thể các bạn ha. Có thể là đam mê, nhưng mình làm một số lượng ít để bán cho khách hàng, để cho nó đủ cái chủng loại thôi. Chứ còn thật sự nếu mà làm khổng lồ này thì mình làm con cá khác như Black Blue, Black Gold, hoặc là một số dòng đang hot White Scale hiện giờ, thì cái sản lượng, cái giá thành mình xài nó sẽ ngon hơn là làm cái con này. Chứ cái con này làm quá trời chua mà. Và ở những cái con cá già lớn tháng này, tại sao mình lại bán không được giá bằng con khổng lồ, bằng con Giant? Là bởi vì các bạn có nuôi tới già tới chết, con cá này nó cũng sẽ không đạt được size 7 cm, đừng nói là 10 hay là 15 cm. Bởi vậy nhiều bạn YouTuber bạn nói rằng là con cá khổng lồ nó chỉ đạt 7 cm là tối đa. Tại vì các bạn chưa thấy. Hôm nay mình sẽ cho các bạn thấy những con cá đạt size trên 7 cm, thậm chí là 9, 10, 15 cm đó. Thì các bạn thấy không, cái con cá già đặc điểm đó là cái màu vảy nó sẽ không được bóng, không được đẹp như những cái con cá mà còn tơ. Các bạn thấy không, vảy nó rất là lấp lánh. Còn con cá già thì vảy nó sẽ màu đục hơn, và cái di chuyển nó ở trong hồ cũng sẽ chậm chạp hơn. Lý do dòng coi này mình không thấy cái độ lão hóa là bởi vì cái con dòng coi này nè, cái lớp metallic trên người nó không có giống như những cái loại mà copper hay là dragon là rồng đó các bạn. Thì những cái con đó khi mà nó già tháng á, cái vảy nó sẽ có cái màu lợt đi, đục đi đó. Như con này của mình là nó già tháng nè các bạn, thì cái màu vảy nó sẽ không còn đẹp nữa đó, không còn đẹp nữa đó. Thì nếu mà những cái dòng khác chẳng hạn như rồng đó,
rồng hoặc là những cái dòng như là Fancy Copper, vảy có vảy Copper thì các bạn sẽ thấy độ lão hóa. Còn ở con coi thì mình càng nuôi nó lợi thế là mình càng nuôi nó càng đẹp. Nhưng mà tuổi thọ các bạn nên để ý, tuổi thọ thì cái con cá thông thường nó tầm từ 1 năm cho tới 1 năm rưỡi, có người cũng nuôi được 2 năm, nhưng mà nó không upsize đó các bạn ha, và phải nuôi rất là khéo nó mới sống được tới khoảng thời gian đó. Còn không là con cá của các bạn sẽ đài đó. Thì mình khuyên các bạn rằng là khi bạn chơi cá, bạn nên chọn con cá nó có cái độ tuổi nó vừa phải thôi, để mình có thể nuôi được lâu. Giống như thú cưng, các bạn nuôi nó từ nhỏ xíu, mến chân mến tay, nuôi tới 2-3 năm tuổi dụ vậy, thì mình sẽ có cảm giác là mình là người chơi cá thực thụ. Đừng nên mua những con cá quá to. Ở đây mình bán cá to giá cũng bình thường à. Còn nhiều người họ trục lợi thì họ nuôi con cá to già tháng, họ bán khổng lồ, giá thành thì khủng khiếp. Ví dụ như các bạn mua một con cá này đi, thì nó rơi vào tầm là 100-200. Thì khi mà các bạn bị khuếch một cái tên lên là khổng lồ thì giá theo thị trường nó sẽ là từ 500-700, 1 triệu, 1,5-2 triệu, tùy cái người mà họ có tâm hay không có tâm các bạn ha. Đó, đẹp không, hoành tráng không? Nhưng mà là con cá thông thường. Các bạn nên cân nhắc là một người chơi nên là một người chơi sáng suốt. Và đây là một cái tin nhắn mà mình đọc được ở trên Zalo của một cái nhóm. Anh trưởng nhóm này anh nói rằng là Giant không phải là một dòng riêng nào cả, mà nó chỉ là một thuật ngữ để chỉ miêu tả con cá đó to, bự hơn bình thường và ăn nhiều hoặc già thôi. Thì đây là một trường hợp thiếu kiến thức. Ở trên mạng rất là nhiều bài chia sẻ, cụ thể là diễn đàn cá cảnh có chia sẻ một bài viết về loài Giant lần đầu tiên xuất hiện ở trên thế giới. Cụ thể rằng vào năm 1999, Uncle Sala và con trai ông Nati phát hiện ra những con cá beta lớn ở trại của mình. Nó có dài đến 10 cm các bạn ạ. Và ông tìm những con cá lớn nhất trong bầy để sinh sản và lai tạo. Ông làm tiếp tục chuyện này trong nhiều năm để làm ra những dòng cá beta khổng lồ thuần chủng. Và chuyện đó cũng thành sự thật. Vào năm 2002, ông Uncle Sala và Nati, con trai ông, đã mang những dòng cá khổng lồ của mình đến Mỹ để tham dự triển lãm ABC, triển lãm cá beta lớn nhất thế giới. Sau đó thì lời đồn về dòng cá Giant khổng lồ này đã lan rộng, lan xa khắp thế giới. Tài liệu này các bạn có thể tham khảo tại diễn đàn cá cảnh.com. Ở trên đây thì có rất là nhiều bài viết nói về cá beta, nguồn gốc, xuất xứ, màu sắc, nhận dạng, trị bệnh, cách nuôi, vân vân, rất là nhiều cái các bạn ha. Giant đòi hỏi diện tích nuôi lớn và thời gian nuôi lâu, cộng với lại giá nhập con giống về thì rất là cao, sinh sản thì cũng hên xui các bạn ạ. Bởi vì vậy cho nên người bán beta khổng lồ tại Việt Nam rất là ít, và người bán con beta khổng lồ đạt trên 7 cm trở lên thì càng ít hơn. Mỗi dòng cá beta thì có một cái sự nhận dạng riêng khác nhau. Đối với dòng Giant, các bạn có thể thấy rằng là con cá người nó rất là dài, body rất là dài, đầu to bự, người rất là săn chắc, nhìn giống như anh đô vật vậy đó bạn. Và con cá trên màn hình các bạn đây, đó là con cá không phải là Giant mà là cá Nemo. Con Nemo này được nuôi hơn 6 tháng, thành ra là kích thước nó bự hơn những con cá thông thường. Nhưng các bạn có thể thấy là body nó không dài như dòng Giant các bạn ha. Và hiện giờ nó chỉ 5,5 cm. Các bạn có nuôi tới chết thì nó cũng không được 7 cm đâu các bạn. Và còn một cái tên nữa là Half Giant, hay những bạn gọi vui vui là gọi là Half Giant. Half Giant có nghĩa là một con cá mang nửa dòng máu Giant, hay còn gọi là con cá 50-50, tức là mang 50% là dòng máu cá khổng lồ và 50% là dòng máu cá thường. Và tại sao người ta lại làm như vậy? Người ta lấy một con cá khổng lồ, người ta lai tạo một con cá thường để làm ra một cái màu sắc mới. Nhưng mà nói chung thì những con cá mà đạt 7 cm trở lên thì chúng ta mới gọi nó là Giant, còn những con cá thấp hơn thì nó là con cá thông thường. Hiện giờ thì những cuộc thi do tổ chức beta quốc tế IBC tổ chức thì dòng Giant khi mà đăng ký thi phải đạt body từ 7 cm các bạn ha. Thì những con cá mà 7 cm tính luôn đuôi là loại. Bởi vậy các bạn thấy là cái con cá beta mà ở Việt Nam mình mà 5 phẩy mấy xăng, 5 xăng gọi là khổng lồ thì không phải. Thì trên màn ảnh các bạn là những con cá Giant khổng lồ mà bên Beta Sale mình đã từng bán. Thì các bạn có thể thấy rằng body của nó rất là to, bự, dài, nhìn nó rất là lực lưỡng. Nó bự hơn so với con cá bên trong rất là nhiều lần. Thì các bạn nào đã từng tham gia triển lãm cá cảnh và đã gặp bên mình trưng bày triển lãm thì các bạn sẽ biết con cá của mình to khủng khiếp.
hoặc là những bạn nào đã từng mua cái dòng Giant khổng lồ bên mình, các bạn sẽ cảm nhận được cái con cá nó bự như thế nào. Tốt nhất là khi mình mua con khổng lồ thì các bạn nên nói người bán dùng thước đo chính xác kích thước của con cá, chứ nhìn trên video hoặc là so sánh một con cá khác thì các bạn sẽ không biết được size đâu, rồi lại ước chừng, rồi lại về đo lại thì không thấy chính xác cái size, mình lại hụt hẫng. Mà nói chung là đã bỏ một số tiền lớn ra mua con khổng lồ rồi thì nên mua con bự thiệt là bự về chơi cho nó đã các bạn. Video của mình đến đây thì cũng hơi dài rồi, chắc là mình kết thúc video ở đây. Mong rằng là qua video này thì các bạn cũng có thêm nhiều kiến thức về dòng Giant. Chúc các bạn sức khỏe, cảm ơn các bạn đã xem video.